Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một video về chủ đề mà được khá nhiều bạn quan tâm trong thời điểm hiện tại, đó là mức lương. Và đây mình sẽ nói riêng về mức lương tối thiểu ở Pháp và thực tế thì người lao động sống như thế nào với mức lương này. Đó thì mình có mượn được của một người bạn làm ở thành phố Marseille trong một nhà hàng. Thì bạn đó chỉ làm phục vụ bình thường thôi, thì bạn đó sẽ có một cái mức lương tối thiểu ở Pháp. Thì mình cùng xem bạn đó lương bao nhiêu và sống ở Marseille, là thành phố lớn thứ hai ở miền Nam nước Pháp. Thì bạn đó sẽ sống như thế nào với mức lương như thế này nhé. Rồi, đầu tiên, mức lương tối thiểu của Pháp vào năm 2025. Thì hiện tại ở Pháp gọi mức lương tối thiểu là SMIC. Ở Pháp SMIC là làm chỉ 35 giờ thôi nha các bạn, không giống như ở bên Việt Nam mình có thể làm là 40 giờ, hoặc là có nhiều bạn làm thêm thứ bảy là thậm chí là tới 48 giờ lận. Thì mức lương mà 35 giờ này ở Pháp là 1.802 euro cho một tháng. Là cái này là trước thuế nha các bạn, các chi phí và thuế luôn. Thì là tương đương ở đâu đó là khoảng tầm trên 52 triệu. Sau khi trừ các khoản đóng góp bắt buộc thì mình còn khoảng 1.426 euro một tháng, tầm hơn 41 triệu. Các bạn sẽ có những cái khoản đóng góp bắt buộc như là các chi phí về bảo hiểm sức khỏe nè, bảo hiểm tai nạn, rồi quỹ hưu trí nè, rồi về bảo hiểm thất nghiệp, vân vân. Rất là nhiều các loại phí khi mà bạn lãnh lương từ mức lương đầu tiên xuống tới mức lương mà bạn được nhận. Và sau đó các bạn còn phải đóng thêm một khoản thuế nữa, gọi là thuế thu nhập. Nếu mà mình tính theo giờ đó là tầm 11,88 euro cho một giờ, là khoảng 345.000 đồng cho một giờ làm việc lao động ở Pháp. Và cái mức này là mức trước các khoản chi phí nha. Còn ở Việt Nam thì hình như là mức lương tối thiểu ở vùng 1 là đâu đó tầm gần 5 triệu đồng cho năm nay. Thì nếu mà tính ra là tầm đâu đó là 24.000 đồng cho một tiếng. Thì theo như mình thấy là Pháp nằm trong những nước có mức lương tối thiểu khá cao so với lại thế giới. Ở trên thế giới thì mình có thể thấy là có những nước có mức lương tối thiểu cao như là Thụy Sĩ nè, ở Đức nè, Úc nè. Đó, những cái nước đó thì mình thấy là có mức lương tối thiểu cao hơn ở Pháp luôn. Thì mình sẽ cùng chia sẻ với các bạn cái bảng lương thực tế của người bạn mình ở Marseille nha. Tại vì mình tìm được cái bảng lương này nó đặc biệt hơn một xíu, là tại vì bạn này ký cái hợp đồng 40 tiếng cho một tuần. Thì nó cũng tương đương với lại giống như bên Việt Nam, cho nên thì cái so sánh nó sẽ gần gần hơn, hay chính xác hơn nha. Thì ở đây các bạn có thể thấy là cái mức lương cơ bản của bạn đó là tổng là 2.125 euro. Trong đó là các bạn có thể thấy là sẽ có cái mức lương là làm 35 tiếng một giờ. Và nếu khi mà bạn làm trên 35 tiếng một giờ thì là bạn sẽ có giờ gọi là giờ làm thêm. Thì những cái giờ làm thêm đó thì các bạn sẽ được cộng 10% nè, hoặc là làm thêm nhiều là được 20%. Thì trong cái mức 40 tiếng một tuần đó thì cái bạn này làm việc là sẽ được tổng cộng là giờ làm thêm là 17 tiếng được 10%, và 4 tiếng là được thêm 20% lương nữa. Đó thì có nghĩa là bạn sẽ được trả lương cao hơn một tí với cái phần mà quá 35 giờ một tuần theo quy định của Pháp. Đó thì nếu mà làm
hợp đồng 40 giờ thì các bạn sẽ làm quá 5 giờ cho một tuần đó. Rồi những cái dòng ở phía dưới thì nó không quan trọng lắm, tại vì những cái dòng nghỉ phép thì sẽ được nghỉ phép có lương sẽ được bù lại. Và có một dòng là dòng về chi phí ăn uống thì cũng được cộng vào thêm, thì tổng lại tất cả các khoản đó thì lương của bạn này sẽ được 2.209 euro cho một tháng. Và mình cũng chọn luôn cái bảng lương của tháng 12 này cho nó tiện, tại vì các bạn sẽ nhìn thấy được là cái mức lương cuối cùng của trong năm luôn, là tổng một năm các bạn sẽ thu nhập được là 25.780 euro. Rồi ở phía dưới là các bạn sẽ nhìn thấy các khoản chi phí nè, như là về bảo hiểm sức khỏe, nó bảo hiểm tai nạn nghề nghiệp, rồi quỹ hưu trí, rất là nhiều các loại thuế phí luôn các bạn. Quỹ thuê cái quỹ hưu trí này mình có nhiều dòng khác nhau luôn. Rồi bảo hiểm thất nghiệp nè, bảo hiểm thất nghiệp là rất nhiều dòng, rồi các loại phí khác nhau đó. Thì tính sơ qua là tất cả những chi phí mà cái bạn đó là phải đóng cho cái bảo hiểm và các cái quỹ là tổng cộng là 437 euro nha. Đó. Cái mức này là không có cao, tại vì lương của bạn đó là lương tối thiểu, cho nên sẽ được giảm rất nhiều về các cái khoản đóng loại phí như thế này. Nếu như mà các bạn có một cái mức lương cao hơn á, thì theo như mình biết á, một mức lương cao các bạn sẽ đóng tầm khoảng 25% so với lại cái mức lương ban đầu cho các cái quỹ và cái bảo hiểm như thế này. Ví dụ như các bạn lương 4.000 đi, thì 25% các bạn sẽ đóng 1.000, còn lại 3.000 tiền lương vào tài khoản các bạn, nhưng mà sau đó các bạn sẽ phải đóng thuế nữa nha. Nếu mà 3.000 euro cho một tháng á, các bạn sẽ đóng đâu đó tầm thêm 20% nữa. Đó, đóng 20% thuế là tầm 600 euro tiền thuế cho một tháng. Thì các bạn nghĩ đi, lương 4.000 mà mất 1.000 cộng thêm 600 nữa, 1.600 đó, đóng cho chính phủ Pháp. Cũng khá là nhiều ha các bạn. Nhưng mà cái đó là chưa hết đâu, cái đó là tiền lương của mình thôi. Còn công ty họ phải đóng cho mình thêm một khoản cũng khá là nhiều nữa. Ví dụ như các bạn sẽ có một mức lương là 60.000 euro một năm đi, mình lấy ví dụ như vậy, thì công ty các bạn sẽ trả tổng cộng là 100.000 euro. Các bạn sẽ được nhận lương 60.000 euro, và sau đó các bạn sẽ đóng các loại phí 25%, và sau 25% đó thì các bạn sẽ đóng thêm thuế thu nhập nữa. Đó, bởi vậy người ta mới nói là nước Pháp là một nước, hay nói là có một mức đóng thuế phí nhiều nhất trên thế giới luôn. Rồi cuối cùng thì bạn đó sẽ được nhận lương nè, các mình thấy trên bảng lương là 1.700 euro tiền lương trước thuế. Và bạn này thu nhập không có cao, cho nên là thuế là các bạn sẽ nhìn thấy là chỉ có 2,1% thôi, thì các bạn đó sẽ đóng là 32 euro tiền thuế. Và tiền của công ty chuyển vào tài khoản của bạn đó là 1.667 euro. Đó là tiền cuối cùng luôn đó các bạn, 1.667 euro. Thôi mình tính đại là 1.700 đi ha. 1.700 euro thì đâu đó tầm 49 triệu. Đó, thì cái mức
lương như vậy nếu mà sống ở Pháp thì như thế nào hả bạn? Cái bạn này thì người bạn của mình là ở Marseille, là thành phố lớn thứ hai của Pháp, và mức sống và các cái chi phí thì phải nói là tương đối rẻ hơn so với Paris rất là nhiều. Thì bạn này sống cùng với vợ với cái mức lương cũng tương tự như vậy luôn. Tổng thu nhập của cả hai là 3.400 euro cho một tháng, là cũng gần 100 triệu Việt Nam đồng cho một tháng. Thì hai vợ chồng sẽ thuê một căn hộ 2 phòng ngủ với giá 900 euro một tháng. Giá này là các bạn sẽ tìm được một căn hộ 2 phòng ngủ cũng khá là tốt rồi đó. Các bạn có thể kiếm được 3 phòng luôn. Nhưng mà 3 phòng thì cái loại nhà nó sẽ không tốt bằng, không mới bằng. Thì hai người này là hiện tại là chưa có con, cho nên là thuê một căn hộ 2 phòng ngủ thôi với giá 900 euro một tháng. Thì chiếm khoảng 23% thu nhập. Mình thấy là cũng khá nhẹ nhàng đó, nếu so với các thành phố lớn như Paris. Các bạn nếu mà thuê 2 phòng ngủ mà ở Paris thì có thể lên đến 1.500 euro chẳng hạn đó. Thì chi phí sinh hoạt cơ bản của hai người này là tiền thuê nhà là 900 euro, tiền ăn uống là 500 euro. Ăn uống, đi chợ, đi ăn nhà hàng, đi buổi tối đi uống nước đồ đó, thì là tổng cộng 500 euro này là cũng ok đó, chứ không phải là ít đâu nha, không phải là tiết kiệm. Tiền đi lại giao thông công cộng thì các bạn đó sẽ sử dụng là xe buýt, xe tram và metro, là tổng cộng là hết 150 euro. Các chi phí khác như là internet nè, điện, nước, gas là tổng cộng 200 euro. Thì tổng chi phí của bạn đó cho một tháng là 1.750 euro. Thì các bạn có thể thấy là tầm đâu đó gần bằng hơn với lại cái mức lương của một người một xíu. Thì như vậy mỗi tháng vẫn dư ra ở đâu đó là 1.650 euro ha. Thì mình tính ra là tầm 48 triệu đồng để tiết kiệm nè, hoặc là các bạn đó có thể đầu tư, mà mình không biết là tiền dư thì bạn đó để trong ngân hàng hay là đầu tư hay là gửi về Việt Nam thì mình không biết. Và ở Pháp nha, ở Pháp người lao động thì có quyền hưởng 25 ngày nghỉ phép có lương trong năm, là tương đương với lại 5 tuần đó. Các bạn sẽ được nghỉ 5 tuần phép có lương. 5 tuần là được 1 tháng rồi, 1 tháng hơn có lương. Các bạn có thể xin nghỉ hẳn 1 tháng về Việt Nam được hưởng lương luôn. Và thêm vào đó sẽ được 11 ngày nghỉ lễ của nước Pháp. Nếu nghỉ bệnh có giấy bác sĩ thì vẫn được hưởng một phần lương luôn, do bảo hiểm chi trả nha. Thì ngoài ra còn có rất nhiều các trợ cấp gia đình khác nữa, trợ cấp nhà ở, trợ cấp bảo hiểm y tế toàn dân, và nhiều cái chính sách hỗ trợ khác. Nếu như có con nhỏ hoặc là thu nhập thấp, thì bạn mình thu nhập này là cũng không phải là thấp nhất mà cũng không phải là cao, cho nên là bạn đó sẽ được hưởng trợ cấp về thuê nhà ở và trợ cấp đi làm nữa, cho nên là có thêm một phần thu nhập nhỏ để chi trả cho các khoản chi phí nữa. Nhưng mà mình quên hỏi mất là bạn đó được trợ cấp bao nhiêu, thì mình nghĩ là ở đâu đó tầm 200 euro một tháng cho hai bạn. Thì nếu như xét trên bảng xếp hạng quốc tế thì Pháp nằm trong top 10 quốc gia có mức lương tối thiểu cao nhất thế giới. Đó, xét theo sức mua và chi phí sinh hoạt luôn. Thì qua cái câu chuyện thực tế ở Marseille này thì bạn có thấy rằng ngay cả với công việc phục vụ thì hai vợ chồng vẫn có thể sống thoải mái, thuê một cái nhà rộng rãi và tiết kiệm mỗi tháng. Nếu mà theo mình nghĩ là cái căn hộ 2 phòng ngủ đó, bạn có thể là có con cũng được, có con thì vẫn còn phòng riêng cho con nha.
hơi chật xíu rồi nếu như các bạn có nhiều đồ đạc thôi, nhưng mà vẫn thoải mái. Vậy nếu như các bạn có cơ hội làm việc ở Pháp và đặc biệt ở các thành phố ngoài Paris thì bạn hoàn toàn có thể sống tốt với chi phí mức lương tối thiểu hoặc nhỉnh hơn một chút như hai người bạn của mình đây. Và đặc biệt ở Pháp thì họ đang thiếu nhân lực trầm trọng luôn trong cái nghề gọi là nhà hàng nhá, phục vụ. Rồi nghề nhà hàng họ thiếu rất là nhiều nhân lực luôn. Mình có quen rất là nhiều người chủ làm nhà hàng và phải nói là họ rất cực khổ khi mà kiếm được một người làm việc, và càng cực khổ hơn là kiếm được một người mà làm việc tốt, tính tình là điềm đạm nha, không có nhảy đây nhảy kia, rồi làm việc thì đàng hoàng đó. Muốn tìm được một người như vậy rất là khó, và muốn giữ được họ thì càng khó hơn. Cho nên là cái cơ hội mà làm việc trong cái ngành này, nếu như mà bạn muốn á, thì có rất là nhiều cơ hội, rất là nhiều ở Pháp. Qua chia sẻ về mức lương của hai người bạn sống ở Marseille này thì không biết các bạn có cảm nghĩ như thế nào. Nếu các bạn có gì muốn chia sẻ thì hãy comment ở bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở một video khác nhé.